Xin chào các bạn, hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một công nghệ siêu hiện đại đang làm thay đổi ngành nuôi trồng thủy sản, đó là hệ thống tuần hoàn nước RAS, hay còn gọi là Recirculating Aquaculture System. Nếu bạn là người nuôi tôm, cá hoặc đang muốn tìm hiểu cách nuôi thủy sản bền vững, tiết kiệm và hiệu quả, thì đây chính là video dành cho bạn. RAS không chỉ giúp tiết kiệm nước, bảo vệ môi trường mà còn mang lại năng suất vượt trội, giảm rủi ro dịch bệnh và tăng lợi nhuận. Hãy cùng tôi đi qua từng chi tiết để hiểu rõ hệ thống này hoạt động thế nào, tại sao nó được gọi là tương lai của ngành thủy sản, và làm thế nào bạn có thể áp dụng nó vào trang trại của mình. Nào, bắt đầu thôi. Hệ thống RAS là gì? Trước tiên, chúng ta hãy tìm hiểu RAS là gì. RAS, hay Recirculating Aquaculture System, là hệ thống nuôi trồng thủy sản tuần hoàn, nơi nước được tái sử dụng liên tục thay vì xả thải ra môi trường như cách nuôi truyền thống. Hãy tưởng tượng nhé, trong một trang trại nuôi tôm hoặc cá, nước trong bể nuôi thường xuyên bị ô nhiễm bởi thức ăn thừa, phân và các chất thải từ tôm cá. Thông thường, người nuôi sẽ thay nước mới liên tục, vừa tốn nước, vừa gây ô nhiễm môi trường. Nhưng với RAS, nước bẩn được thu gom, lọc sạch qua các bộ lọc hiện đại, sau đó quay trở lại bể nuôi như một vòng tuần hoàn khép kín. Điều đặc biệt là RAS có thể tái sử dụng đến 90 đến 99% lượng nước, chỉ cần bổ sung một lượng nhỏ để bù cho nước bay hơi. Hệ thống này không chỉ tiết kiệm nước mà còn giúp kiểm soát chặt chẽ chất lượng nước, nhiệt độ, độ pH và oxy, tạo môi trường lý tưởng cho tôm cá phát triển. Kết quả, năng suất cao hơn, tỷ lệ sống cao hơn và đặc biệt là thân thiện với môi trường. Ở các nước như Na Uy, Hà Lan hay Trung Quốc, RAS đã trở thành tiêu chuẩn vàng cho nuôi trồng thủy sản hiện đại, và ở Việt Nam, công nghệ này cũng đang được áp dụng ngày càng nhiều, đặc biệt trong nuôi tôm và cá tra. Tại sao cần hệ thống RAS? Hãy cùng nhìn vào thực trạng nhé. Trong nuôi trồng thủy sản truyền thống, người nuôi thường đối mặt với rất nhiều vấn đề: ô nhiễm môi trường, nước thải từ ao nuôi chứa thức ăn thừa, phân và các chất hữu cơ gây ô nhiễm sông ngòi, kênh rạch. Dịch bệnh lây lan, nước từ môi trường bên ngoài mang theo vi khuẩn, virus, làm tôm cá dễ mắc bệnh. Tốn nước, mỗi ngày, người nuôi phải thay lượng nước lớn, đặc biệt ở những khu vực khan hiếm nước thì đây là vấn đề lớn. Khó kiểm soát chất lượng nước, nhiệt độ, độ pH hay nồng độ ammoniac thay đổi thất thường, ảnh hưởng đến sức khỏe tôm cá. Hệ thống RAS ra đời để giải quyết tất cả những vấn đề này. Với RAS, bạn có thể tiết kiệm nước, chỉ cần một lượng nước ban đầu, sau đó tái sử dụng liên tục, giảm đến 90% nhu cầu nước mới. Bảo vệ môi trường, nước thải được xử lý triệt để, không xả ra ngoài, giữ cho môi trường xung quanh sạch sẽ. Ngăn ngừa dịch bệnh, hệ thống khép kín hạn chế tối đa mầm bệnh từ bên ngoài, giúp tôm cá khỏe mạnh hơn. Tăng năng suất, nhờ kiểm soát chặt chẽ môi trường, RAS cho phép nuôi với mật độ cao, năng suất có thể đạt 100 kg trên mét khối, gấp nhiều lần so với nuôi truyền thống. Nuôi quanh năm, RAS không phụ thuộc vào thời tiết hay mùa vụ, bạn có thể nuôi tôm cá bất cứ lúc nào. Ở Việt Nam, RAS đã được áp dụng thành công trong nuôi tôm giống ở đồng bằng sông Cửu Long, với tỷ lệ sống của ấu trùng đạt từ 70 đến 92%. Các trang trại nuôi cá tra, cá điêu hồng cũng đang thử nghiệm và đạt kết quả khả quan, như tăng lợi nhuận 4.370 đồng trên 1 kg cá so với nuôi truyền thống. Rõ ràng, RAS không chỉ là giải pháp công nghệ mà còn là chìa khóa để phát triển ngành thủy sản bền vững. Cấu tạo và nguyên lý hoạt động của hệ thống RAS. Bây giờ, chúng ta sẽ đi sâu vào cách hệ thống RAS hoạt động và những bộ phận quan trọng tạo nên nó. Hãy tưởng tượng RAS như một nhà máy xử lý nước thông minh, hoạt động liên tục để giữ cho bể nuôi luôn sạch sẽ và tôm cá khỏe mạnh. Hệ thống này bao gồm các thành phần chính sau. 1. Bể nuôi, đây là nơi tôm, cá hoặc các loài thủy sản khác sinh sống. Bể được thiết kế với kích thước phù hợp, thường là bể tròn hoặc bể composite để dễ quản lý dòng nước. Nước trong bể nuôi liên tục được bơm ra để xử lý và quay lại sau khi lọc sạch. 2. Bộ lọc cơ học, giai đoạn đầu tiên của quá trình lọc. Bộ lọc cơ học sẽ loại bỏ các chất rắn lơ lửng như thức ăn thừa, phân cá và các mảnh vụn hữu cơ. Các thiết bị phổ biến ở đây là bộ lọc sọt, bộ lọc chống quay, rotary drum filter hoặc bể lắng. Hãy nghĩ đây như một cái xàng lớn, giữ lại rác và để nước chảy qua. 3. Bộ lọc sinh học, đây là trái tim của hệ thống RAS. Bộ lọc sinh học chứa các vi sinh vật hữu ích như vi khuẩn Nitrosomonas và Nitrobacter, sống trên các giá thể đặc biệt, ví dụ, giá thể heo X biochip. Các vi khuẩn này sẽ ăn các chất độc hại như ammoniac và nitrit,
do tôm cá thải ra, chuyển hóa chúng thành nitrat, một chất ít độc hơn. Quá trình này gọi là nitrat hóa. Để vi khuẩn hoạt động tốt, hệ thống sục khí sẽ cung cấp oxy liên tục. 4. Bộ lọc hóa học, tùy chọn, ở một số hệ thống cao cấp, nước sẽ được xử lý thêm bằng than hoạt tính hoặc nhựa trao đổi ion để loại bỏ kim loại nặng, phốt phát hoặc các chất hòa tan khác. 5. Hệ thống khử trùng, trước khi quay lại bể nuôi, nước được khử trùng bằng tia UV hoặc ozone để tiêu diệt vi khuẩn, virus, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho tôm cá. 6. Hệ thống sục khí và điều chỉnh môi trường, máy sục khí cung cấp oxy hòa tan, trong khi các thiết bị cảm biến theo dõi nhiệt độ, độ pH và nồng độ ammoniac. Nếu cần, hệ thống sẽ tự động điều chỉnh để giữ môi trường ổn định. Nguyên lý hoạt động của RAS rất đơn giản, nước từ bể nuôi, chứa chất thải, được bơm qua bộ lọc cơ học để loại bỏ chất rắn. Nước tiếp tục chảy qua bộ lọc sinh học để xử lý ammoniac và nitrit. Sau khi được khử trùng và bổ sung oxy, nước sạch được bơm trở lại bể nuôi. Quá trình này lặp đi lặp lại liên tục, tạo thành một vòng tuần hoàn khép kín. Một hệ thống RAS tốt có thể xử lý 50 đến 80% chất rắn lơ lửng và giữ nồng độ chất thải hữu cơ ở mức thấp, đảm bảo môi trường nuôi luôn sạch. Để vận hành hiệu quả, bạn cần theo dõi thường xuyên các thông số như ammoniac, nitrit, pH, nhiệt độ và độ kiềm, đồng thời bảo trì định kỳ các bộ lọc và máy móc. Ưu điểm và thách thức của hệ thống RAS. Hệ thống RAS mang lại rất nhiều lợi ích vượt trội, nhưng cũng đi kèm với một số thách thức. Hãy cùng điểm qua nhé. Ưu điểm của RAS, tiết kiệm nước, với khả năng tái sử dụng đến 90% nước. RAS là giải pháp lý tưởng cho các khu vực khan hiếm nước. Bảo vệ môi trường, hệ thống xử lý chất thải hiệu quả, không xả nước bẩn ra ngoài, giảm ô nhiễm sông ngòi. Kiểm soát môi trường, nhiệt độ, oxy và chất lượng nước được kiểm soát chặt chẽ, giúp tôm cá phát triển nhanh, ít bệnh tật. Năng suất cao, mật độ nuôi có thể đạt 100 kg trên mét khối, gấp nhiều lần so với nuôi truyền thống. Ví dụ, ở Bạc Liêu, các trang trại nuôi tôm bằng RAS đạt năng suất 8 đến 10 kg trên mét vuông. Giảm chi phí lâu dài, dù đầu tư ban đầu cao, RAS giúp tiết kiệm nước, thức ăn và hóa chất, mang lại lợi nhuận đáng kể. Nuôi quanh năm, không phụ thuộc vào thời tiết, RAS cho phép sản xuất liên tục, tăng số vụ nuôi. Thách thức của RAS, chi phí đầu tư cao, một hệ thống RAS cơ bản có thể tốn từ vài trăm triệu đến hàng tỷ đồng, tùy quy mô. Ví dụ, một hệ thống cho ao 500 m2 có thể tiêu tốn 80 triệu đồng ở Việt Nam, yêu cầu kỹ thuật cao, vận hành RAS đòi hỏi kiến thức chuyên môn về quản lý chất lượng nước và bảo trì thiết bị. Người nuôi cần được đào tạo bài bản. Chi phí vận hành, điện năng để chạy máy bơm, sục khí và hệ thống lọc có thể chiếm một phần chi phí đáng kể. Rủi ro kỹ thuật, nếu hệ thống gặp sự cố như mất điện hoặc bộ lọc bị tắc, chất lượng nước có thể giảm đột ngột, ảnh hưởng đến tôm cá. Tuy nhiên, với sự hỗ trợ từ các chính sách, công nghệ ngày càng cải tiến và các khóa đào tạo, những thách thức này đang dần được khắc phục. Ở Việt Nam, các mô hình thử nghiệm RAS cho thấy tiềm năng lớn, đặc biệt trong nuôi tôm siêu thâm canh và cá tra. Ứng dụng thực tế và triển vọng của RAS tại Việt Nam. Ở Việt Nam, RAS đang được áp dụng như thế nào? Hãy cùng nhìn vào một số ví dụ thực tế. Nuôi tôm giống, từ năm 2000, các trại tôm giống ở đồng bằng sông Cửu Long đã sử dụng RAS để sản xuất tôm sạch bệnh, với tỷ lệ sống đạt 70 đến 92%. Công nghệ này giúp tiết kiệm nước và kiểm soát môi trường, đảm bảo chất lượng tôm giống. Nuôi cá điêu hồng, một dự án thử nghiệm tại Việt Nam bởi Fresh Studio và Alpha Aqua cho thấy RAS giúp tăng tỷ lệ sống của cá điêu hồng lên 82,4% so với 79,3% ở ao truyền thống, và giảm tỷ lệ chuyển đổi thức ăn, FCA, xuống 1,36, tiết kiệm chi phí đáng kể. Nuôi tôm siêu thâm canh, ở Cà Mau, Bạc Liêu, nhiều hộ nuôi tôm đã áp dụng RAS, đạt năng suất 30 đến 80 tấn, 1 hecta, một vụ, đồng thời giảm ô nhiễm môi trường. Nuôi lươn và các loài khác, RAS cũng được thử nghiệm trong nuôi lươn đồng, cá trình, cá bống tượng, với kết quả khả quan về tỷ lệ sống và chất lượng sản phẩm. Triển vọng trong tương lai rất sáng sủa. Làm thế nào để bắt đầu với RAS? Bạn muốn áp dụng RAS vào trang trại của mình? Dưới đây là một số bước cơ bản để bắt đầu. Nghiên cứu và lập kế hoạch, tìm nhà cung cấp uy tín, đầu tư thiết bị, đào tạo kỹ thuật, theo dõi và bảo trì. Vậy là chúng ta đã cùng khám phá hệ thống RAS, một giải pháp tuyệt vời cho nuôi trồng thủy sản bền vững. Với RAS, bạn không chỉ tăng năng suất, giảm chi phí mà còn góp phần bảo vệ môi trường cho thế hệ tương lai. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy thả tim,
đăng ký kênh và chia sẻ với bạn bè nhé. Đừng quên để lại câu hỏi hoặc ý kiến của bạn trong phần bình luận, tôi sẽ trả lời sớm nhất có thể. Nếu bạn muốn tìm hiểu thêm về RAS hoặc các công nghệ nuôi trồng thủy sản hiện đại, hãy theo dõi các video tiếp theo của Nhà Nông. Cảm ơn các bạn đã xem, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.